Vương có tương ớt không? Hôm bữa thì Phú ăn thì Phú thấy là mình không có cái tương ớt, chỉ cho ớt trái thôi đúng không? Mình không có dùng tương ớt, tại vì nếu mà mình chấm tương ớt thì nó sẽ át mất cái mùi Cái bây giờ và mùi thảo dược của cái đùi gà, nên mình không có sử dụng. Ok ok. Vậy cái gà mình ướp là không cay, em bé ăn rất là ok, không có bị. Hẹn đến Hi, xin chào cả nhà. Gia Phú và Mèo rất vui được chào đón cô chú anh chị cùng tất cả các bạn đã đến với Kim Food Travel. Ngày hôm nay chúng ta sẽ đi ăn cơm gà hay bún mắm, lấy anh cơm gà đi em nhé. Cơm gà thì 30k, bún mắm thì 40k, 40k. Làm cái bài ám ảnh một khoảng thời gian cả nhà ơi. Nói chung là ngày hôm nay chúng ta sẽ đi ăn cơm gà hay phong cách Đài Loan, cơm gà ủ thảo dược. Vì sao mà Phú đến cái địa chỉ này thì lần trước Phú có quay cái cái pizza ở trong cái hẻm 93 Hồ Thị Kỷ, thì Phú đi quanh lại ăn và phát hiện đối diện lại có một cái món này, cho nên là chia sẻ liền cho cả nhà ăn thử rồi và thấy ok. Địa chỉ mà Phú đang đứng là 93 xoẹt 2222 đây 21 93/21 Hồ Thị Kỷ. Mình cứ đi đường ở ngoài vòng xoay Lê Hồng Phong này nè, mình quẹo vô là tới, dễ đi lắm. Đây giá ở đây, menu cơm trộn Đài Loan 35.000, cơm trộn đùi gà 45.000 đó. Quán có tên là Ba Quân, ở đây cũng sẽ có bán ở trên Now và Grab. Thôi thì bây giờ chúng ta sẽ vào trong tìm hiểu nha. Cả nhà đừng quên like, share cũng như nhấn nút subscribe. Cảm ơn cả nhà rất nhiều. Ok, giới thiệu với cả nhà, đây là bạn Dương, chủ quán cơm Ba Quân. Thì bây giờ là gần tới cái giờ nổ đơn thì có nhờ bạn Vương á là chia sẻ về phải tới sớm, tụi mình phải tới sớm để chia sẻ cho mọi người để hiểu rõ hơn về cái món cơm gà thảo dược này. Tức là bây giờ mình sẽ rang những cái thảo dược để mình ủ gà. Mình mới trong cái cơm trộn Đài Loan á, thì mình trộn ăn chung kèm với lại đùi gà cái nước sốt đặc biệt. Ok, thì nhưng mà để mình lấy cái thông tin đó là mình sẽ bán từ mấy giờ hả Vương? Tức là mình chủ yếu là phục vụ cái cơm văn phòng á, nên bắt đầu từ 10 giờ là mình đã bắt đầu nhận đơn ở trên Grab với Now. Mình đã có gian hàng trên đó rồi. Thì các bạn cứ có thể lên đó đặt, hoặc là có thể gọi điện thoại trực tiếp cho Dương, rồi Dương ship qua cái phí ship của nó là trong khoảng từ 15 đến 30 ngàn. Ok. Trong bán kính 5 km. Số tiền là trên bản hiệu đúng không? Đúng rồi. Okay. Mình bán tới mấy giờ tối không? Mình bán từ 10 giờ cho tới khoảng 8 giờ tối. 8 giờ tối. Rồi, ok. Bây giờ mình vào trong mình xem cái công đoạn đó. Ok. Đây, giới thiệu với cả nhà, đây là những cái gia vị thảo dược mà bạn Vương đã trưng ra cho chúng ta thấy. Nhờ Vương giới thiệu từng món ha, bắt đầu từ đây. Đây là món, đây là trần bì. Dầu quýt đúng không? Đúng rồi. Cái này là cỏ ngọt. Cỏ ngọt. Cái này là nụ hồng khô. Nụ hồng khô hả? Cái này là ở ngoài bên quận 5 cũng có bán hả? Đúng rồi, mình cứ ra mấy cái nhà thuốc ở bên quận 5 á, có bán đầy đủ á. Cái này là quế cây. Quế cây. Này là
hoa hồi. Hoa hồi. Ừ. Đúng rồi, hoa hồi khô nè. Còn này là cam thảo. Cam thảo. Này là Táo đỏ. Rồi bây giờ là mình sẽ rang cái này đúng không? đúng rồi, mình rang để cho nó Nó dậy lên, mùi. nó dậy mùi. Rồi, rồi. Rang cho dậy mùi. Thường cái hồng khô để làm cái gì ha? Cái hồng khô này thì mình nó cũng là một cái vị thuốc á. Vị thuốc hả? Với lại cái mùi của nó dễ chịu, nó tạo nên nó quyện với mấy cái nguyên liệu này nè. Thơm. Cái này là nó cũng có một số cái vị thuốc ở trong cái trà thảo mộc á. Trà mà trà cung đình Huế á. Người ta cũng xài một số cái loại này. Mình phải rang cái này trong khoảng bao lâu? Cái này mình rang khi nào mà nó cái mùi nó vừa, cảm thấy nó vừa là mình nhỏ lửa là mình tắt luôn, xong rồi mình đợi nguội rồi mình bỏ vô cái túi lọc. Xong rồi mình mới bắt đầu thả vô cái nồi nước hủ, mình nấu nó cho nó ra mùi nữa. Đây phụ bạn Vương nè cả nhà. Bây giờ là bỏ cái thảo dược sau khi rang vô. Đây. Cái này cũng chỉ là mới một số lượng nhỏ thôi đúng không? Để mà ủ gà thì mình sẽ phải làm nhiều hơn như vậy. Đúng rồi, tại vì mình theo cái số lượng á, tùy theo cái số lượng thịt mà mình ủ. Đây là cái túi vải. Thường trong các nồi nước lèo chúng ta thấy cái túi này nè. Đây. Đó. Cái này chúng ta chỉ đang xem gọi là phiên bản mini thôi. Đó, nó lên màu liền cả nhà, thấy màu cái nước màu vàng vàng không? Không, tại mình thông thường mình nấu ít nước vậy á để cho cái lượng cái giống như là kiểu nó cô đặc lại á. Nó ra cho cái nước mình ướp thì mình lại thêm cái nêm nếm vô cái gia vị khác và mình thêm nước vào sau nữa. Là mình sẽ còn nêm nếm gia vị vào trong cái nước này nữa. Đúng rồi, mình thêm nước vô nữa. Mà cái đó thì chắc là bí quyết rồi. Mình có làm sẵn cái nước này sẵn một lượng dư ở ngoài không? Đúng rồi, tại vì nếu mà mình nấu cái nước này xong á, nó nhiệt độ đang cao, mình không thể nào mình thả gà vô mình ướp được. Mình phải giữ cho nó lạnh. Để lạnh. Đúng rồi, tại vì nó sợ bị sốc nhiệt, cái thịt gà mình nó sẽ không ngon. Nấu xong là phải để lạnh cái nước này cả nhà. Rồi bắt đầu mới nếm gia vị. Thử cái mùi. Thơm lắm. Rất là thơm. Mùi thảo dược mà. Đây là cái gà tươi mình đã rửa sạch qua nước muối và mình giữ lên cấp lạnh cho nó. Đùi to nha cả nhà. Đúng rồi, đùi rất là to. Đùi nó hơn cái đùi hơn cái tay của mình. Bây giờ là coi như mình đổ thảo dược vô đúng không? Rồi, cái nước này. Đây là cái nước thảo dược mà đã thêm nêm nếm gia vị rồi. Đúng rồi, mình đã nêm nếm sẵn hết rồi và mình đã giữ lạnh cho nó. Bây giờ mình sẽ đổ cái nước này vô mình. Đây, mình múc lên coi là cái nước này nó màu nó sậm hơn. Đó, tại vì cái này là do mình đã nêm nếm gia vị vào rồi. Mùi thơm rồi. Rồi bây giờ Vương đổ vô đi. Bên Đài Loan là có món này luôn đúng không Vương? Đúng rồi, cái bên Đài Loan đó là cái món này gọi là cái cơm nếp. Cơm nếp. Đúng rồi, mọi người có thể lên YouTube hoặc là lên mạng tìm hiểu á. Nó có cái món cơm nếp nhưng mà do là về Việt Nam á, cái nếp thì nó ăn sẽ ngán đúng không? Đúng rồi, ăn mau ngán và cái nhiều người không ăn được nếp. Cho nên Dương mới nghĩ cách là nó biến tấu một chút rồi mình nêm nếm lại theo cái gia vị của người Việt mình. Bây giờ mình sẽ ngâm cái này trong khoảng bao nhiêu tiếng? Mình ngập gà vậy trong khoảng 8 tiếng và mình để trong tủ lạnh từ 8 đến 10 tiếng thì nó mới thấm vô cái thịt gà được. Tại vì cái đùi nó cũng to và Dương cũng phải xẻ sẵn cái gà ra. Múc cái đùi cái đùi này Dương cũng phải xẻ sẵn ra để cho nó thấm và mình chiên nó bị nhanh chín hơn, nó bị sống bên trong. Rồi, bây giờ là cái gà đã chiên sơ rồi đúng không? Bây giờ mình chiên là chín luôn. Đúng rồi, tại vì mình phải chuẩn bị trước, mình chiên sơ trước á. Ví dụ như khách gần tới giờ mà nổ đơn mà mình bỏ vô mình cho nó nóng lại thêm 5 phút nữa là nó vừa vàng tới. Ok. Cái phần này là Dương cũng vừa mới chiên xong.
Đây là gà đã chiên xong rồi cả nhà nhìn kỹ ha, cái màu nó vàng đều, nó có một chút xíu nhìn là thấy có một cái độ giòn ở từng lớp da này. Giờ đang chuẩn bị là làm nổ đơn nè cả nhà, xào đồ ăn rồi trộn cơm. Cái này là cái nước sốt ăn trong cơm này đúng không? Đúng rồi, cái nước sốt đặc biệt đó. Mình thấy là có hành hả? Hành tỏi đúng không? Có hành tỏi đúng không Vương? Đúng rồi, có hành tỏi, rồi hành tím, rồi ngò, hạt ngò á. Phú thấy ăn thì bữa Phú ăn thì Phú thấy là nó cũng sẽ có thảo dược ở trong đó. Đúng rồi, nó có một ít vị thảo dược trong đó. Rồi. Nó quyện với lại cái mùi đùi gà. Ok, giờ Vương chắc là coi Vương xào đi. Vừa xào mình vừa chia sẻ luôn. Ghi tỏi. Đây, phi tỏi cho nó thơm. Đây là những cái thành phần ở trong cái cơm đó cả nhà. Có tôm khô, có thịt, có nấm, chứ không phải chỉ là cơm không. Tỏi hơi vàng vàng đó, mình bỏ tôm khô mình xào. Đây, tôm khô này. Tôm khô to nha. Rất là to. Nói chung là mình cũng làm vừa đủ cho cứ khoảng 7-8 phần vậy đúng không? Chứ không có làm dư. Đúng rồi, tại vì mình làm như vậy á thì cơm nó sẽ được nóng, đồ ăn nó cũng được ngon hơn. Bỏ thịt bằm vô. Mùi tôm khô thơm lắm cả nhà. Nhưng mình lấy cái loại này là loại tôm khô, nó không phải là cái dạng mà khô mặn quá đúng không? Đúng rồi. Cái này Dạng tươi thôi. mình cũng mua ở ngoài chợ lớn á. Tìm cái loại mà nó vừa đủ to. Thì cái tôm mình ăn nó mới còn cái chất ngọt, Cái chất ngọt được. Sau khi thấy thịt thái gần hết, bỏ cái nấm vào. Đây, nấm. Nấm mình đã rửa sạch rồi, mình cắt sợi. Ngâm nước á. Cái món này là Vương đã từng ở bên Đài Loan hay là mình học ở đây mà học? Mình có người gọi là sư phụ hướng dẫn mình làm cái món này. Hấp dẫn không cả nhà? Có nấm, có tôm khô, có thịt bằm. Còn ở nhà Phú ăn á thì cái này mình chuẩn bị bỏ gì? Cái bột năng. Bột năng. Để mình quặn cái gia vị lại á. Đó. Thêm một chút nước lọc. Gia vị trong sẵn hết rồi. Xào ha. Ở nhà mình đó thì cũng có một cái món cơm giống vậy, trời lạnh hay là nhưng mà rất là hấp sẵn luôn ở trong cái nồi luôn, là cũng có tôm, có thịt. Mẹ mình hoa cũng làm thì ra là mình ăn cái cơm mình chứ mình thấy có cái độ sệt sệt rồi cho chứ có cái bột năng này. Đây, giờ là mình đang cân định lượng đúng không? Cái này là khoảng bao nhiêu phần? Đây là Dương đang làm 8 phần. 8 phần. Đây là cái cơm rồi đó nha. Cơm này là mình sử dụng cơm gì? Mình thấy cái hạt cơm nó khác. Cái hạt gạo này là mình sử dụng gạo Thái. Gạo Thái. Cô ăn này mình thấy nó có cái độ nó dẻo. Rồi.
Ủa bạn mèo cũng ăn rồi mà. Đúng không? Ok không bạn? Không biết nữa bạn. Ủa bạn ăn rồi bạn không biết. Đây. Mình chọn xong thì chắc cũng là làm cho Phú một dĩa luôn nha. Mình ăn tại chỗ là mình ăn một dĩa đúng không? Ok, mình giờ có bán tại chỗ và chỗ mình cũng được khoảng 2 bàn và khoảng 8 người ngồi. Tại vì cái mình chủ yếu mình bán mang đi á. Có chỗ nên bạn muốn ngồi lại thích. Thì mặt bằng ở đây hơi nhỏ cả nhà cho nên mình đa phần là bán mang đi nha. Có 2 bàn nhỏ ở trong thôi. Thì cả nhà đến đây mà ai mà muốn một ngày ẩm thực á, thì mình cứ bào những món ăn vặt ở ngoài trước đi. Nó vô đây chốt hạ món cơm này thử. Rồi 8 phần hồi nãy là làm hết rồi cả nhà. Cái bạn Dương không có biết cho nên là soạn sẵn luôn, mình không có quay được cái cảnh đó. Giờ là Lan làm cái mới. Đây, những cái phần đã làm xong rồi nè. Trong lúc lơ đễnh mình uống nước đã quên. Gà nào luôn. Một phần này là 45.000 nha cả nhà. Cái hộp này sẽ được giữ nhiệt. Mình sẽ đậy nắp rồi, những cái này nó bóp lại nè. Mình sẽ kín cái hộp. Đó. Cơm không gà là 32.000. Đúng rồi. Ví dụ mà có ai muốn mua đùi gà riêng thì như thế nào? Đùi gà riêng thì Dương bán 25.000 một đùi. 25.000 một đùi. Ok. Rồi bây giờ nhờ Dương làm luôn cái dĩa. Rồi ăn tại chỗ. Đây cái cơm của mình. Rồi rau dưa leo, rau thì chỉ có dưa leo và hành ngò thôi nha. Sốt, nước sốt. Vương có tương ớt không? Hôm bữa thì Phú ăn thì Phú thấy là mình không có cái tương ớt. Chỉ cho ớt trái thôi đúng không? Mình không có dùng tương ớt, tại vì nếu mà mình chấm tương ớt thì nó sẽ át mất cái mùi Cái gây ra và mùi thảo dược của cái đùi gà, nên mình không có sử dụng. Ok tương ớt. ok. Vậy cái gà mình ướp là không cay, em bé ăn rất là ok, không có bị. Rồi vô thưởng thức thôi. Ok, đã tới giờ ăn rồi, đói bụng quá cả nhà ơi. Đây, bây giờ chúng ta cùng nhìn lại dĩa cơm. Mình mới để 2 trái ớt lên trang trí, thêm cho nó có một chút đỏ đỏ. Đó, cả nhà thấy dĩa cơm này, món cơm này như thế nào? Đây là lần thứ 2 mình ăn nha. Bây giờ thì Gia Phú, Gia Mèo xin mời cả nhà, cô chú, anh chị và tất cả các bạn chúng ta thưởng thức cơm đùi gà ủ thảo dược Đài Loan. Vậy đi. Mình ăn cơm không dưới nè, không cả nhà thấy trong cơm là có thịt bằm và tôm khô, nấm, rất là thơm, mùi nó thơm dịu thanh thanh. Do trong cái phần hồi nãy cả nhà thấy là có bột năng á và trộn với cơm nữa, thì nó trong khi mình ăn như vậy nè, nó sẽ có một cái chút nó sánh sệt dính. Nhưng mà không có gây ngán nha, bởi vì cơm dẻo. Bạn nào mà thích ăn dạng khô thì có thể ăn dạng này sẽ không quen. Bạn Mèo đã từng ăn cái cơm này rồi thì bạn Mèo nói là thì cá nhân mình cũng thấy là nếu mà ăn á, là trong cái cơm đã có trộn cái nước này thì nó đã có gia vị. Nhưng mà ai mà ăn đậm thì chúng ta phải xin thêm cái này nhiều, hoặc là cho mang về thì cũng sẽ có một bịch như vậy để chúng ta rưới thêm.
Nó dạng như là một mình chỉ biết nói là nó có cái mùi thảo dược vị thêm ở đây, và vị nó thanh, nó không bị mặn, nó như một nước sốt thịt vậy đó cả nhà. Tại vì mình chan thêm nha. Quên vì ở đây không có ớt cho nên mình sẽ lấy trái ớt trái này mình dầm. Ở đây ăn ớt trái không có tương ớt nha. Không có thuận tay. Cái gì nè. Mày cắn giáo xong thì Thôi cay lắm, không chơi đâu. Rồi, vậy là nó đủ ra chất cay rồi hả cả nhà. Chan lên thêm. Thử miếng là cay. Cay, khỏi thử, bảo đảm cay. Nhìn trái ớt hay là thấy cay rồi. Mình nhìn là cái con tôm khô nè. Đây là cái tôm khô rồi, vậy nó có thịt, nó vẫn còn chất ngọt chứ nó không có khô mặn nha. Mình nếu ăn mua về nhà thì chúng ta muốn đột phá hương vị theo một cái kiểu khác thì cứ thử tương ớt và những cái thứ khác. Tôi sẽ xé gà này nha, cái gà bên trong đó. Nó vẫn có cái độ ướt nha cả nhà, thấy không? Cái miếng này nè, ướt không? Nãy mình thấy là mình coi cái cảnh mà ướp thảo dược đúng không? Khi ăn cái miếng này vô thì cái mùi thảo dược nó thơm dịu, nó sẽ không có nặng mùi như cái là khi mà chúng ta ăn món tìm, nhưng nó vẫn có cái mùi giống như vậy để dễ ăn, nó không có phải là khó chịu về cái mùi thuốc bắc đó. Giòn. Trời ơi, đã ha. Chấm không? Chắc không hả? Chấm thôi cũng được. Chan vô. Ngày nó mới kích thích. Món này ăn nó sẽ không có bị dặn ngấy dầu mỡ nhiều, mình ăn rất là dễ ăn, không ngán. Gà ở trong mềm, vẫn còn mọng nước, không bị khô. Này, trầm trọng này nguyên trang nó đẹp. Đó, ướt át. Thì cả nhà có thấy là đùi ở đây á, bán được cái đùi to, được cái da, được cái thịt. Với một dĩa cơm 45.000 nè, tôi thấy là ăn cũng vừa đủ no. Có thể là mọi người sẽ thấy cái giá nó là có thể hơi trên so với những cái món cơm mình xối mỡ, nhưng mà mình xét lại thì cơm gà xối mỡ với giá 35.000, thậm chí có chỗ bán 40.000, nhưng mà nó chỉ là cơm và đùi gà rồi những cái rau ăn cùng vậy thôi. Ở đây thì trong cái cơm này thì là cơm nếp Thái, nó sẽ dẻo, rồi có nấm đông cô, có tôm khô, cho nên cái mức giá thì mình thấy nó cũng khá là hợp lý. Nói chung có thảo dược là thấy là ít nhiều nó cũng mang một phần gì là sức khỏe. Ăn đã là gia vị nó thấm đều, gia vị thảo dược nó thấm đều trong cái này, ăn miếng nào vẫn bốc mùi thơm lên.
Ok, thì ngày hôm nay đã giới thiệu được một món ăn về cái này cũng gọi là tốt cho sức khỏe, cơm gà ủ thảo dược. Cả nhà thấy cái món này như thế nào thì chia sẻ cảm nhận của mình cho dưới bình luận cho Phú biết nha. Thì về cá nhân của Phú thì Phú thấy cơm ăn rất là thấm vị và ngon, thơm mùi thảo dược đúng như cái tên gọi của nó luôn. Thì chỉ có một cái nhược điểm là quán bên Melbourne là không có ngồi ở chỗ được nhiều, chỉ có khoảng 2 bàn nhỏ thôi mà ngồi ở trong nhà thì nó sẽ hơi bị gò bó một tí xíu. Nếu mà ai không tiện thì chúng ta thể cái đặt qua Now hoặc là Grab, chúng ta mua về ăn thử, hoặc là đi ăn, ai mà ăn vặt ở trong Hồ Thị Kỷ thì mình ăn cứ ăn vặt đi, rồi bắt đầu mình chốt hạ món no thì mình vô đây mình mua một phần cơm này mình ăn thử nha. Rồi, cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem clip từ nãy đến giờ. Đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn nếu chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà ở những clip hấp dẫn kế tiếp.